Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em sẽ cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Language, trang 32, 33, Unit 8, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Phần 1, Vocabulary 1. Fill the blanks with the right form of the words from the box. Điền vào các chỗ trống, dạng đúng của từ với những từ ở trong hộp. Ở đây 1. These historic buildings are an important part of Hanoi and should be preserved. Từ phù hợp chính là heritage. Những tòa nhà lịch sử này là một phần quan trọng của di sản Hà Nội và cần được bảo tồn. 2. During the defense, the Thăng Imperial Citadel was expanded. Ở đây, từ phù hợp chúng ta lên điền chính là dynasties. Trong suốt các triều đại khác nhau, Hoàng thành Thăng Long được mở rộng. Number 3. These archaeological that led to the discovery of the ancient city lasted several years. Ở đây, từ phù hợp chính là excavations. Các cuộc khai quật khảo cổ dẫn tới việc khám phá thành cổ này kéo dài một vài năm. 4. A lot of ancient houses in Hanoi remain even after several hundred years. Từ phù hợp chính là intact. Nhiều nhà cổ ở Hội An vẫn còn nguyên vẹn, thậm chí là sau nhiều trăm năm. 5. A lot of from ancient times are on display at the National Heritage Museum. Ở đây từ phù hợp chính là relics. Các bạn chú ý là các danh từ nên để ở số nhiều để thể hiện đúng cái ý tưởng qua các triều đại, tức là có sự nhiều, rồi những cái nhiều khảo cổ thì mới dẫn đến được những cái khám phá được qua nhiều năm. Và tương tự như vậy, những cái relics này cũng sẽ là nhiều, bởi vì là trước là a lot of và đằng sau là are, có nghĩa là rất nhiều di vật từ thời cổ đại được trưng bày tại Bảo tàng Di sản Quốc gia. Câu cuối cùng, the old houses have been pulled down in order to build a modern residential. Từ phù hợp chính là complex. Để số ít bởi vì đây là Các ngôi nhà cũ đã được phá bỏ để xây dựng thành một khu dân cư hiện đại. Chuyển sang bài thứ 2. 2. Use the correct form of the word in brackets to complete its sentence. Sử dụng dạng đúng của từ ở trong ngoặc đơn để hoàn thành mỗi câu. 1. As the central sector of the Imperial Citadel of Thăng Long, visitors can see the site at 18 Hoàng Diệu Street and several famous monuments. Ở đây, chúng ta cần điền một tính từ. Bởi vì phía trước là một danh từ. Do vậy, tính từ của archaeology chính là archaeological. Câu thứ 2. 2. Hạ
Hạ Long Bay was recognized as a World Natural Heritage Site for its beauty and geological values in 1994 and 2000 respectively. Ở đây chúng ta nên điền một tính từ, bởi vì từ cần điền đứng trước một danh từ. Do vậy, nature chúng ta sẽ chuyển thành natural. Vịnh Hạ Long được công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vì vẻ đẹp tự nhiên và giá trị địa chất vào năm 1994 và năm 2000. Chuyển sang câu thứ 3. In December 1993, UNESCO recognized the complex of Huế monuments as a World Heritage Site, the first site in Vietnam to be added to the World Heritage List. Từ phù hợp chúng ta cần điền ở vị trí này. Tiếp tục là một tính từ, ví đứng trước danh từ. Đáp án sẽ là cultural. Tháng 12 năm 1993, UNESCO công nhận tổ hợp di tích văn hóa Huế là di sản văn hóa thế giới, khu vực đầu tiên ở Việt Nam được thêm vào danh sách di sản thế giới. 4. The tour of the cave and grotto system is the main for tourists in Phòng Nhà Kẻ Bàng National Park. Ở đây, từ phù hợp chính là một danh từ. Attract chúng ta biến thành attraction. Câu cuối cùng. 5. What is special about Hội An Ancient Town is that it is in a good state of. Ở đây chúng ta cũng cần điền một danh từ đứng ở vị trí tân ngữ. Từ phù hợp chính là preservation. Điều đặc biệt về phố cổ Hội An đó chính là nó ở trong trạng thái bảo tồn tốt. Tiếp theo chúng ta chuyển sang phần pronunciation, nhau tìm hiểu phần do you know. Do you know? A choice question or an alternative question includes the conjunction or and gives a choice of two or more answers in the question. Each of the alternatives in the question is usually straight. Bạn có biết câu hỏi lựa chọn hoặc là một câu hỏi thay thế bao gồm có liên từ or thì sẽ đưa ra một sự lựa chọn trong hai hoặc nhiều đáp án ở trong một câu hỏi. Mỗi một cái sự thay thế lựa chọn ở trong câu hỏi thì sẽ thường được nhấn. Ví dụ, would you like to visit Huế or Hội An? When is the best time to visit Hạ Long Bay? In spring, summer, autumn, or winter? In choice questions, the pitch of your voice rises on each choice and then falls on the final one. These questions are answered either by one of the options or neither, but not with yes or no. Trong các câu hỏi lựa chọn thì cái âm vực của cái giọng nói của bạn ấy sẽ đi lên ở mỗi sự lựa chọn và đi xuống ở lựa chọn cuối cùng. Những câu hỏi này thì được trả lời bằng một trong các lựa chọn hoặc là không lựa chọn gì cả, chứ không phải trả lời là với yes hay no. Ví dụ, A. Would you like to see a nature or cultural site? Các bạn thấy rằng ở đây sự lựa chọn đầu tiên được nhấn với âm vực, với cái ngữ điệu đi lên, và sự lựa chọn thứ hai đằng sau or, cultural site, thì được nói với lại ngữ điệu đi xuống. Đây là lựa chọn thứ hai.
Và câu trả lời sẽ lựa chọn một trong hai đáp án này, chứ không phải là yes hay no. B. I like to see a natural sight. Tương tự như vậy, chúng ta cùng bắt đầu làm bài 1. 1. Listen to the exchanges and pay attention to the intonation pattern of the questions. Lắng nghe những cái đoạn hội thoại trao đổi dưới đây và chú ý vào cái ngữ điệu của mỗi một câu hỏi. Unit 8. Language. Pronunciation. Activity 1. Listen to these exchanges and pay attention to the intonation pattern of the questions. 1. Is Misan Sanctuary a natural or cultural World Heritage Site? It's a cultural heritage site. Ở câu đầu tiên, chúng ta có hai sự lựa chọn. Thứ nhất là a natural hay là cultural. Do vậy chúng ta sẽ nói với ngữ điệu đi lên ở lựa chọn đầu tiên và đi xuống ở lựa chọn thứ hai. A. Is Misan Sanctuary a natural or cultural World Heritage Site? B. Is a cultural heritage site. Câu thứ hai. 2. Shall we go to the citadel of the Ho dynasty, or do you want to see another site? Let's go to the citadel. 3. Ở đây chúng ta tiếp tục có hai sự lựa chọn. Thứ nhất là the citadel of the Ho dynasty. Ngữ điệu sẽ đi lên và another side, ngữ điệu sẽ đi xuống. A. Shall we go to the citadel of Ho dynasty, or do you want to see another side? B. Let's go to the citadel. Câu thứ ba. Which World Heritage Site would you like to visit? Ha Long Bay, Phong Nha Kẻ Bang National Park, or Chang'an Scenic Landscape Complex? I'd like to visit Ha Long Bay. Ở câu tiếp theo, chúng ta có nhiều sự lựa chọn hơn. Thứ nhất, Ha Long Bay, ngữ điệu sẽ đi lên. Phong Nha Kẻ Bang National Park, ngữ điệu sẽ đi lên. Và đối với cái lựa chọn cuối cùng, ngữ điệu sẽ đi xuống. Which World Heritage Site would you like to visit? Ha Long Bay, Phong Nha Kẻ Bang National Park, or Chang'an Scenic Landscape Complex? B. I'd like to visit Ha Long Bay. Câu tiếp theo. 4. When is the best time to visit the complex of Hue monuments? In April or in June? In April. Câu tiếp theo, chúng ta có hai sự lựa chọn. In April or in June. When is the best time to visit the complex of Hue monuments? In April or in June? In April. 5. Do you want to visit the ancient town or the modern complex? I want to see the ancient town. Tiếp theo, chúng ta có lựa chọn đầu tiên sẽ là ngữ điệu đi lên, ancient town. Và lựa chọn cuối cùng, lựa chọn thứ hai, ngữ điệu sẽ đi xuống. Do you want to visit the ancient town or the modern complex? I want to see the ancient town. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong phần pronunciation. Các bạn hãy chuyển sang bài 2. Now, listen to one again and practice saying these exchanges. Hãy luyện tập và lắng nghe kỹ cái
ngữ điệu để phát âm cho chuẩn xác hơn. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang phần grammar. Participle and to infinitive clauses. Mệnh đề có sử dụng phân từ và to của động từ nguyên thể. Đầu tiên chúng ta cùng nhau tìm hiểu phần Do you know? Do you know a relative clause can be replaced by a participle or a to infinitive clause? Bạn có biết rằng mệnh đề quan hệ có thể được thay thế bởi một mệnh đề phân từ hoặc là to của động từ nguyên thể. Examples: Have you visited the pagodas that are lying on Trần-Phú Street in Hội An? Các bạn thấy rằng that are lying chính là mệnh đề quan hệ bổ nghĩa cho the pagodas lying on Trần-Phú Street in Hội An. Ở đây các bạn có thể thay thế phần mệnh đề quan hệ này thành một mệnh đề có sử dụng participle. Chúng ta có thể chuyển về như sau. Have you visited the pagodas? Lying on Trần-Phú Street in Hội An. Ví dụ thứ hai. The only thing that we can see as the citadel of the whole dynasty is the stone walls. Các bạn thấy rằng ở đây that we can see as the citadels of the whole dynasty là mệnh đề quan hệ bổ sung nghĩa cho the only thing. Chúng ta có thể thay thế replace cái mệnh đề quan hệ này thành một mệnh đề có sử dụng to infinitive. Chuyển thành the only thing for us to see at the citadel of the whole dynasty is the store was. Chúng đã chuyển thành to infinitive. Tiếp theo, we can also use a past participle to replace a relative clause with a passive verb. Chúng ta cũng có thể sử dụng quá khứ phân từ để thay thế cho mệnh đề tính ngữ hay chính là mệnh đề quan hệ với một động từ ở dạng bị động. Example: The ancient houses which were destroyed by the fire are now under reconstruction. Ở đây chúng ta có thể thay thế cái mệnh đề quan hệ which were destroyed by the fire thành một past participle, tức là một cái quá khứ phân từ. Chuyển như sau. The ancient houses destroyed by the fire
are now under reconstruction. Vậy là chúng ta đã thay thế cho mệnh đề quan hệ which were destroyed by the fire thành một cái past participle, tức là quá khứ phân tử destroyed. Which were destroyed thành destroyed. Tiếp theo, present participles can be used when the verb in the clause is in the continuous tense or denotes a habitual action or a wish. Phân từ hiện tại có thể được sử dụng khi động từ ở trong mệnh đề ở dạng thì tiếp diễn, hoặc là thể hiện một cái hành động mang tính thói quen hoặc là một điều ước. Examples: tourists waiting at the information desk could not get tickets. Who were waiting at the information desk? Vậy thì thay thế cho cái mệnh đề quan hệ who were waiting at the information desk đứng ngay sau tourists, chúng ta có thể sử dụng ngắn gọn thành waiting at the information desk. Tiếp theo, many students attending this college volunteer at the Heritage Museum. Ở đây các bạn thấy rằng thay vì sử dụng một mệnh đề quan hệ who attend this college ở ngay sau many students thì chúng ta đã chuyển thành sử dụng hiện tại phân từ cho ngắn gọn thành attending this college. Tiếp tục, two infinitive clauses can be used after the first, the second, etc., the next, the last, the only, and sometimes after superlatives. Example: the most famous, the oldest. Example: Bảo Đại was the last king of Nguyễn Dynasty to rule the country. Các bạn thấy rằng ở đây chúng ta có the last, chính là the last ở đây, thì được sử dụng với two infinitive clauses to rule the country. Bảo Đại là vị vua cuối cùng của triều đại Nguyễn thống trị đất nước. Tương tự, chúng ta cùng áp dụng làm bài tập 1. Underline the correct word or phrase in each sentence. Hãy gạch chân dưới những từ hay là các cụm từ ở trong mỗi một câu. 1. Have you visited the pagodas on Trần Phú Street in Hội An? Các bạn thấy rằng đây chính là ví dụ cô vừa giải thích ở phần đầu, phần do you know. Từ phù hợp chính là lying. Two. Irresponsible tourists damaged these archaeological sites and some of relics back to the last ruling dynasty. Các bạn thấy rằng từ phù hợp chính là dating. Bởi vì thay thế cho mệnh đề quan hệ the relics that dated back to the last ruling dynasty, tức là những vị khách, những cái du khách không có ý thức, không có trách nhiệm đã làm hỏng khu khảo cổ học và một vài những cái cổ vật mà có niên đại từ triều đại cầm quyền cuối cùng. Number 3. The ancient houses by the fire are now under reconstruction. Ở đây chúng ta sẽ sử dụng destroyed để thể hiện sự bị động, thay thế cho mệnh đề quan hệ the ancient houses which were destroyed. Câu hoàn chỉnh sẽ là the ancient houses destroyed by the fire are now under reconstruction. Những nhà cổ đã bị phá hủy bởi đám cháy thì đang được tái cấu trúc, được xây dựng lại.
4. Many tourists like buying clothes, lanterns, and other handicrafts. Từ phù hợp chính là made by local craftsmen in Hội An. Ở đây chúng ta sử dụng made do mệnh đề này thay thế cho mệnh đề quan hệ bị động. Other handicrafts which are made by local craftsmen in Hội An. Tức là hầu hết các cái khách du lịch thích mua quần áo, đèn lồng và các cái sản phẩm thủ công khác được làm bởi những nghệ nhân ở Hội An. 5. The only thing at the citadel of the whole dynasty is the stone walls. Từ phù hợp đây chính là to see. Y hệt với câu cô đã giải thích ở phần Do you know? 6. The complex of Huế monuments was the first site in Vietnam as a World Heritage Site by UNESCO. Ở đây, từ phù hợp chính là to be recognized. Khu di tích Huế là di tích lịch sử đầu tiên của Việt Nam được công nhận là di sản thế giới. Chúng ta sử dụng bị động để thể hiện rằng cái khu di tích này được công nhận bởi UNESCO. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang bài thứ 2. Two, rewrite the sentences replacing the relative clauses with participle or two infinitives clauses. Example, we walked on the bridge which connects the two parts of the heritage site. Chuyển thành, we walked on the bridge connecting two parts of the heritage site. Tương tự như vậy, chúng ta cùng nhau làm 6 câu tiếp theo. Câu đầu tiên, some of the relics that were found at these archaeological sites of the central sector of the imperial citadels of Thăng Long belong to the Lý dynasty. Chúng ta chuyển thành some of the relics found at these archaeological site of the central sector of the imperial citadel of Thăng Long belong to the Lý dynasty. Two. Câu thứ hai. The Japanese bridge that were built in the early 1600s became
a main tourist attraction in Hội An. Chúng ta sẽ chuyển thành the Japanese bridge built in the early 1600s became a main tourist attraction in Hội An. Number 3. Tourists should avoid purchasing unusual relics that were illegally removed from protected heritage sites. Chúng ta sẽ chuyển thành tourists should avoid purchasing unusual relics illegally removed from protected heritage sites. 4. He was the last emperor who ruled both parts of the empire. Chúng ta sẽ chuyển thành He was the last emperor He was the last emperor to rule both parts of the empire. Ông ấy là vị hoàng đế cuối cùng cai trị cả hai phần của đế chế. Câu tiếp theo. 5. We visited an ancient house that overlooks the Tubon River in Hội An. Chúng ta sẽ chuyển thành We visited an ancient house overlooking the Tubon River in Hội An. Sick. Chang'an Scenic Landscapes Complex is the 8th World Heritage Site in Vietnam that has been recognized by UNESCO. Chúng ta sẽ chuyển thành Chang'an Scenic
landscapes. Complex. Easy eighth. Easy eighth. War. Heritage. Site. In Vietnam. To be recognized. By UNESCO. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Language Unit 8, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.